Em chào các bác nhé. Hôm nay bão số 6 bão Trà My đang tiến vào biển Đà Nẵng và Huế các bác ạ. Hiện nay chỗ em đang mưa rất lớn. Và đây cái cảnh trồng dâu nuôi tằm đây các bác. Thấy vất vả chưa? Đây em hái về em dựng giải hết ra cái phòng khách nhé. Đây là em dựng ở trên phòng khách một số và em dựng ở dưới chuồng tằm nữa. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Nơi Thị Âu. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và công chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Và em quạt. Hiện nay cái lá dâu cũng khá khô rồi các bác. Cũng nhanh khô lắm các bác, cái lớp ngoài khô hết rồi. Đây còn một số cây ở bên trong là còn ướt, lát nữa em sẽ dở, em sẽ xoay cái phía trong ra ngoài. Đấy em chưa mua được cái quạt to các bác, em dùng qua cái quạt nhỏ này. Đây, các cái quạt ở phòng khách đây, bên này một cái nữa. Em tập trung tất cả quạt vào đây để hong để đêm nay cho có dâu ăn các bác nhé. Em hong được khoảng tiếng rưỡi rồi, gần 2 tiếng rồi. Và hiện nay thấy cái cây dâu cũng khá khô rồi. Nếu mà trời nắng thì không phải vất vả như thế này đúng không các bác? Bây giờ em đi xuống dưới. Ở dưới chuồng thì em còn dựng một mớ nữa các bác. Để đủ cái lượng dâu đêm nay và sáng mai tầm cho em nó ăn. Đây để đủ cái dâu cho tằm ăn thì em để bên dưới này nữa. Đây cái chỗ này tranh thủ buổi trưa nắng em cắt là khô rồi các bạn. Chỗ này thì khá khô ráo. Cái này là lát nữa em cho ăn bữa tối. Và cái dâu còn lại em sẽ hong để ăn bữa đêm và bữa sáng mai. Đây các bác. Em giải khá nhiều trên phòng khách và bên dưới này nữa. Chỗ này là đủ cái lượng dâu để em cho ăn đêm nay các bác nhé. Và sáng mai, còn một ít sáng mai cho ăn một lớp mỏng và tiếp tục cắt. Cũng mong là sáng mai bão vào bờ rồi, nó hết mưa. Ở bên trên kia thì nó khô hơn rồi các bác. Dưới này thì em thấy vẫn còn ướt nhiều lắm. Cái cây lá dâu ướt vẫn còn đong bóng này. Nhưng bác nào nuôi tằm thì mới thấy được cái cảnh của em. Nếu mà trời không mưa thì cơ bản là chúng ta cũng không vất vả lắm. Còn khi mưa ướt rồi vẫn phải cắt dâu về cho ăn. Đặc biệt là tằm em hôm nay đã ăn dỗi ngày 2. Ăn dỗi ngày 2 nên là ăn cái lượng dâu khá nhiều. Còn 3 ngày nữa, ăn ngày 3 ngày 4 nó ăn nhiều hơn nữa. Mong là cái thời điểm ngày mai ngày mốt nó sẽ hết mưa. Cũng có một số bác chia sẻ cái cách để chúng ta hong quạt dâu này rất nhanh. Là các bác sẽ bó lại, bó từng bó nhỏ lại và treo làm cái dây treo ngược lên và quạt. Em thấy cái cách đấy cũng khá hay các bạn. Tuy nhiên em chưa làm được. Em nuôi lâu lắm rồi, hôm nay mới gặp mưa nên là dựng tạm ở đây và em quạt. Đây như cái này là cái lớp bên ngoài. Bên ngoài nãy em dựng ở bên ngoài các bạn, nên là khi quạt nó khô rồi thì em nhấc cái lớp ở ngoài ra, em để riêng ra đây để khi cho cái lớp bên trong nó khô. Và khi cho ăn là em chỉ bê các cái bó này vào thôi. Đây khi quạt này là cái lớp ngoài này nó khô rồi các bác nhé. Đây những cây này khô rồi em sẽ nhặt em bỏ riêng ra. Thôi cuộc sống mưu sinh các bạn, nên là quá trình nuôi có lúc này lúc kia. Đặc biệt là cái thời điểm mưa này là khá vất vả, chúng ta cũng cố gắng thôi. Em quạt là cái lớp ngoài này cũng khô nhiều rồi. Chúng ta chịu khó nhặt ra thì cái lớp trong nó sẽ khô nhanh hơn. Còn chuồng nuôi của em bên trong này các bác nhé. Đây, chuồng nuôi hiện nay tạm em đang ăn dỗi ngày 2 rồi. Ăn hết khá trắng rồi các bạn. Và em cũng phải đợi cho nó khô một lát nữa em sẽ giải cho ăn. Trưa nay em cắt cũng đã được một mớ cái dâu khô kia rồi. Lát nữa em sẽ giải cho nó ăn.
Thì quá trình nuôi tằm thì làm gì thì làm, như kể cả nắng hay mưa thì chúng ta cũng phải đảm bảo được cái lượng dâu, tránh trường hợp mà thiếu dâu để tằm nó đói. Mà khi tằm của chúng ta nó đói rồi thì cái sản lượng kén của chúng ta thu sẽ không cao, nó ra những cái kén khá nhỏ và mỏng và nó không đạt cân nha các bác. Nên khi nuôi gặp trời mưa thì chúng ta cũng phải cố gắng thôi. Chúng ta cắt về để dùng bằng mọi biện pháp để cho nó khô. Nếu mà thời tiết cứ như thế này, mưa kéo dài thêm 2-3 ngày nữa, em sẽ phải đi mua cái quạt lớn các bạn. Đây em dồn toàn bộ những cái hệ thống quạt của nhà. Cái quạt nhỏ để em quạt. Cái quạt nhỏ này thì quạt nó cũng khô, tuy nhiên nó thời gian nó sẽ lâu hơn. Nó quạt mất khoảng 2 tiếng đến 2 tiếng rưỡi nó mới, và chúng ta thường xuyên giở nó mới khô hết được. Còn đối với cây quạt công nghiệp kia, chúng ta bật lên thì nó sẽ khô rất nhanh. Nên là cũng rút kinh nghiệm ở cái mùa mưa này. Ban ngày chúng ta tranh thủ những cái lúc trời nắng và nó có gió, khi cây dâu ở vườn khô rồi thì chúng ta cố gắng cắt nhiều vào các bác. Chúng ta cắt nhiều, dù để lâu có thể nó sẽ bị héo. Héo thì tằm ăn cũng không tốt, nhưng mà đỡ mất công hơn là bị ướt. Đây cây em rút về bên trong vẫn còn đang ướt, lá vẫn còn ướt bóng nhẫy chứ các bác. Đối với con tằm của chúng ta thì hạn chế tối đa cho ăn dâu ướt. Bởi vì đặc biệt là dâu có nước mưa. Vì trong cái nước mưa nó có nhiều cái loại chất như axit, rồi nitơ, rất nhiều các cái loại chất nó dễ làm cho con tằm của chúng ta nó bị đi ngoài. Và khi tằm bị đi ngoài rồi thì rất khó chữa các bạn. Và thường những tua tằm là khi đã xảy ra cái hiện tượng bị đi ngoài thì sẽ bị hao quân rất nhiều. Và khi tằm chín chúng ta thu hoạch thì những cái kén của nó rất mỏng, nó không đạt được cái sản lượng. Tuy nhiên thì cũng không khó khăn đến quá đâu các bác. Chúng ta có thể hong khi cây dâu nó ráo là được rồi. Chúng ta không lên để ướt sũng. Cái thời điểm thời gian mưa nhiều thì chúng ta cũng có thể là cắt dâu ướt về. Thời gian mưa không có thời gian để chúng ta hong, không kịp dâu cho ăn thì chúng ta có thể xịt bằng nước sạch các bác nhé. Chúng ta xịt bằng nước giếng sạch để cho nó rửa hết cái lớp nước mưa đi, và chúng ta quạt cho nó ráo là chúng ta cho ăn được rồi. Thì con tằm nó ăn cũng cơ bản là sẽ an toàn. Thôi em cũng dừng video đây các bác nhé. Em dừng để em đi, em sẽ lật dở hết cái đám cây dâu này, cái phía trong nó ướt ra ngoài để cho nó nhanh khô. Em chào tạm biệt tất cả các bác nhé. Em hẹn gặp lại các bác ở những video sau nhé.